Cát Tường xin chào đón quý vị đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò với phiên bản đặc biệt Hẹn Ăn Trưa, dành cho các cặp đôi vừa thưởng thức bữa trưa vừa có thể trò chuyện hẹn hò. Ban đầu thì các bạn không được nhìn thấy nhau và sẽ trò chuyện qua vách ngăn hình trái tim để tìm hiểu về đối phương. Sau đó, khi vách ngăn trái tim được kéo ra, hai bạn sẽ được nhìn thấy nhau và cùng nhau thưởng thức bữa trưa trước khi đưa ra quyết định cuối cùng có bấm nút hẹn hò với nhau hay không. Nếu cả hai cùng bấm nút, các bạn sẽ cùng dắt tay nhau ra về. Và thưa quý vị, những cái số này là những số rất đặc biệt bởi vì Tường đã sang đến Mỹ và chúng ta đang ghi hình tại Cali quý vị ạ. Không khí ngày hôm nay cũng đẹp, nắng nhưng vẫn có gió lạnh nha quý vị nhé. Và chương trình cũng đã set up một cái không gian để cho các cặp đôi trò chuyện hẹn hò với nhau rất là lãng mạn và rất là thú vị quý vị ạ. Một chút xíu nữa quý vị hãy theo chân các Tường sang khung cảnh bên kia, Tường đã set up sẵn rồi, rất là tuyệt vời quý vị nhé. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò phiên bản đặc biệt Hẹn Ăn Trưa sẽ được phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube của MCVMedia hoặc là những các kênh fanpage, đồng thời là kênh trên Internet TV quý vị nhé. Hãy nhớ đón xem và ủng hộ cho chương trình. Bây giờ mời mọi người hãy theo chân các Tường, hãy đến với cặp đôi của ngày hôm nay. Ưu điểm thì em hòa đồng, em học hỏi rất là nhanh, không có kén chọn lắm. Ưu điểm của em thì có cái khiêu vũ khá là kỹ tính, hay lo xa, bạn bè hay gọi là cụ non á. Không để quý vị chờ đợi lâu nữa bởi vì chàng trai của tôi đã quá sốt ruột, đã quá nôn nóng vì chờ đợi khá lâu đúng không em? Dạ đúng chị. Bây giờ cảm giác của em cảm thấy như thế nào? Rất là hồi hộp, rất là rất muốn gặp bạn nữ ngay bây giờ. Bây giờ 1 phút nữa thôi bạn gái của em sẽ xuất hiện trước mặt em ha. Chị Tường sẽ đưa bạn gái em ra nha, đợi một chút xíu. Bước xuống. 1, 2. Quẹo phải và đến nơi. Dạ rồi. Ngồi xuống ghế đi em. Rồi, khi hai bạn đã vào vị trí của mình thì buổi trò chuyện của chúng ta sẽ được phép bắt đầu. Và đương nhiên là hai bạn được quyền tháo mặt nạ của mình ra. Hello. Chào chị. Chào em. Đó. Mình thấy trước, mình lúc nào cũng người hạnh phúc trước, được nhìn mặt trước cả hai bạn ha. Bây giờ chưa đâu, phải tăng cái sự kích thích, tăng cái sự ham muốn và tăng cái sự tò mò của các bạn. Cách nhau chỉ tấc gang mà cách nhau vời vợi. Phải trò chuyện qua cái trái tim như thế này. Rồi, ưu tiên mời em đợi lâu cho em giới thiệu trước. Dạ, em là tên đầy đủ là Nguyễn Thành Lộc, 30 tuổi, là chuyên viên phân tích dữ liệu, làm việc ở San Francisco. Em qua đây lâu chưa? Em qua đây là khoảng 5 năm. Trước tiên em học thạc sĩ, em tốt nghiệp rồi sau đó mình đi làm. Rồi, mời em gái giới thiệu. Dạ, họ tên của em là Nguyễn Diễm Trinh. Em sinh năm 92, em 27 rồi. Em qua Mỹ được 2 năm, hiện tại em vẫn là sinh viên. Em đang học cái gì? Dạ, em đang học business. Ở tiểu bang nào, có gần? Dạ, em ở Santa Monica. Em có biết chỗ chị bạn gái ở không? Tại em ở trên Bắc Cali cho nên không có gần ở đây lắm. Em là dưới Nam Cali. Từ em qua chỗ bạn này là bao xa? Chắc 1 tiếng bay. 1 tiếng bay hả? Dạ, chắc 2 tiếng anh ơi. Ủa vậy hôm nay em đến qua chương trình bằng phương tiện gì? Em chạy xe từ San Francisco khoảng 6-7 tiếng. Chạy 6-7 tiếng xuống đây. Em chạy xuống đây từ hồi nào? 2 hôm trước, tại em sẵn là xuống đây em đi thăm họ hàng gia đình ở đây luôn. Dạ. Thí dụ hôm nay Cát Tường mai mối thành công, hai bạn gặp nhau hẹn hò với nhau thì em nghĩ rằng là chúng ta sẽ bao lâu mới gặp nhau một lần? Chắc là trung bình 1 tháng thì có thể em sẽ bay xuống đây được. Còn nếu mà em đó thì có thể là sắp xếp thì có thể là chuyển trường lên kia thì đó là một cái ý kiến hay, được không em? Dạ. Tại vì em đi du học mà, học ở đâu cũng được miễn là trên Mỹ thôi. Nếu như cái chỗ của anh này mà cũng có cái trường học giống như là cái ngành nghề em đang học, em nghĩ là em có mưu trường được không? Dạ, thực ra thì em đang chuyển lên San Jose State anh. Cuối năm nay em transfer. Lý do tại sao em chuyển lên đó? Cậu em đang ở San Jose, mà San Jose chạy lên San Phan thì khoảng chừng 1 tiếng thôi, tiếng rưỡi. Cái chỗ mà cô sắp tới đó có gần em không? dạ khoảng 1 tiếng chạy xe. Ồ, vậy là đỡ rồi đúng không? Vậy là đỡ rồi. Bao lâu nữa chuyển? Dạ, trong cuối năm nay em phải Cuối chuyển năm nay. trường. Dạ. Nói chung là em chỉ tốn vé máy bay khoảng vài chuyến nữa thôi, cô ấy sẽ gần em hơn. Dạ. Ok. Dạ. Nếu được thì khi nào em nghĩ em sẽ tiến tới hôn nhân? Dạ, chắc phải 2 năm đợi em học xong. Dạ. 2 năm cũng được. Đúng không? Quá hợp lý để mình tìm hiểu cho nó kỹ một chút xíu. Rồi bây giờ giới thiệu về điểm mạnh, điểm yếu của mình. Em thấy là em có những cái ưu điểm, khuyết điểm gì? Dạ, ưu điểm của em thì em thấy em khá là hòa đồng. Ai em cũng tiếp xúc nói chuyện được. Còn yếu điểm của em thì mỗi lần em đói hay là em bực mình thì em cọc lắm. Ồ, giống tới Cát Tường quá. Dạ. Xấu máu đói. Dạ, cọc lắm luôn á chị. Em cọc là em làm gì người ta? Dạ, em không nói chuyện. Hoặc Hoặc là là chuyện em mình đói quát chứ nên giờ em gì? gào luôn. Đói bụng lắm, cho ăn đi rồi mới nói. Vậy cô này cũng có vẻ dễ chiều. Đi chơi với cổ luôn luôn thủ theo đồ ăn đi là được. Dạ, thế chuyện nhỏ. Chuyện nhỏ ha.
Đó là khuyết điểm. Dạ. Còn ưu điểm? Ưu điểm thì em hòa đồng, em học hỏi rất là nhanh. Dạ. Không có kén chọn lắm. Còn ưu điểm của em thì có biết khiêu vũ, khá là kỹ tính và cũng hay lo xa. Giống như hồi nhỏ, hồi sinh viên thì bạn bè hay gọi là con cụ non á. Khuyết điểm thì do em thời gian em rất là hạn chế, rất là bận, do vừa đi làm full time vừa phải cũng có đi tập, một tuần em tập khoảng 5 buổi. Tập gì? Dạ, tập khiêu vũ. Em khiêu vũ là môn gì? Bộ môn nào? Thể thao. Thể thao là mấy cái dance sport đó hả? Wow, chút xíu nữa chắc có màn biểu diễn quá. Dạ. Được. Dạ. Có thể thao là khỏe. Rượu chè thuốc lá gì không? Dạ không. Ok. Rượu thì có, nhưng mà chỉ là uống giao tiếp và uống vui thôi chứ không có nghiện ngập. Đúng rồi, những người mà thích thể thao rồi kia không ít khi nào mà nghiện ngập cái kia lắm. Vậy là good rồi. Em trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Trải qua có 2 mối tình, một ở Việt Nam, một ở Mỹ. Thì ở Việt Nam thì cách đây hơn 5 năm rồi, thì chủ yếu là lý do mà mình chia tay là một phần em qua đây xa mặt cách lòng. Xa mặt cách lòng, với một phần là bạn đó là lớn tuổi hơn em. Em qua đây em học và em làm, em không biết ngày về hay là bạn đó không đợi được. Bạn đó đồng ý đợi nhưng mà em lại không muốn bạn đó đợi, tại phí tuổi xuân của người ta. Vì vậy nó bất công. Rồi, còn mối tình ở bên đây? Từ bên đây thì em bị đá. Em bị đá? Tại cái tội em đi nước ngoài em đá người ta, bây giờ em bị đá lại. Tôi nói quả báo nhãn tiền à. Đó là tình yêu em chưa đủ lớn. Chứ nếu mà em đủ lớn rồi em sẽ hứa hẹn anh học 2 năm, 3 năm, 4 năm. Thí dụ cô ấy cô tình nguyện, cô yêu em, cô muốn đợi thì sao? Đó là tại tự động em thoái thác nên bây giờ em bị đá là đúng rồi. Nhưng mà nói chứ vì sao đá? Quen bao lâu? Khoảng chừng 6 tháng. 6 tháng. Dạ, nhưng mà em nói chung là em thực sự là muốn quen và muốn đi tiến xa. Sau 6 tháng nhưng mà bạn đó. Sao em biết là em bị đá? Em có chứng kiến. Bạn nói chủ động. Chủ động chia tay. Mà em thấy là bạn đó có người mới. Vậy cũng đâu gọi là bị đá, kiểu là mình chia tay không hợp thì mình chia tay thôi. Bị đá là chị tưởng đâu là giống như là đang quen với em mà người đó bắt cá hai tay, quen một người khác hay gì đó. Dạ. Rồi bao lâu rồi? 2 năm rồi chị. Tại sao 2 năm qua em không quen được người nào khác? Chia tay xong em cũng bắt đầu công việc mới, rồi bắt đầu công việc nó dồn dập, rồi em cũng tập tành cũng nhiều, thời gian cũng hạn chế. Cho nên là với lại lúc đó em nói chung tâm trạng cũng chưa đến, nó chưa có gọi là ổn định á. Rồi bây giờ ổn chưa? 2 năm rồi chị, lâu lắm rồi. Rồi gặp nhau rồi em có dành thời gian cho cổ không? Rồi cái thời gian đi nhảy, đi khiêu vũ á, 5 buổi tối trong tuần luôn, nhiều quá vậy. Rồi thời gian nào đi chơi với bạn gái? Thì mình sẽ có một cái ưu tiên chị. Công việc thì chỉ là ban ngày em làm rồi, buổi tối thì em chia ra, không phải là ngày nào cũng tập. Bữa nào tập thì mình tập, bữa nào không có tập thì em sẽ thích đi hẹn hò. Nhưng mà em tập là em tập để thi đấu luôn hả? Wow, ghê thiệt. Thôi được rồi, một chút xíu chúng ta sẽ khai thác sau. Còn em, tình trường như thế nào? Dạ em thì ngày xưa em đi học thì cũng có nhiều người bạn thích. Em cũng thích nhiều bạn. Nhưng mà đa số thì không có cái gì gọi là chính thức hẹn hò, hay là hai bên gia đình biết nhau, hay là đi chơi riêng gì hết. Chỉ dừng ở một nhóm đi chơi xong rồi thích nhau rồi. Là ở Việt Nam hay là ở Mỹ? Dạ ở Việt Nam, còn qua Mỹ thì em tập trung học. Dạ không có. Là qua đây 2 năm là không có mối tình dạ, nào? Dạ đúng rồi, tập trung học thôi đó chị. Có hôn nhau lần nào chưa? Dạ chưa luôn. Chưa có gì sâu đậm. Ok, mong muốn em tìm một người bạn trai như thế nào? Một người có công việc ổn định. Em hy vọng là bạn trai của em càng điềm đạm càng tốt. Em không có thích ai giống như là quá nói nhiều hoặc là thể hiện tính cách nhiều quá. Cái gì em cần biết thì em sẽ tự biết thôi. Dạ. Bây giờ tới phiên em trai. Mẫu người bạn gái mà em thích tìm kiếm là mẫu người như thế nào? Thì em thích một người theo hướng gia đình, em là dạng người hơi truyền thống. Ngoại hình chỉ cần đơn giản, dễ nhìn thôi, em cũng không có gọi là gì đòi hỏi cao. Có một cái ví dụ mà được thì tốt là em thích uống rượu. Khi mà ăn uống hẹn hò này nọ thì nếu mà bạn nữ uống rượu được thì càng tốt. Rượu gì? Rượu đỏ thôi chị. Em biết uống rượu đỏ không? Thích uống không? Uống được nhiều không? Dạ chắc 1 ly. Đúng rồi, người ta nói rượu đỏ rất là tốt, đặc biệt là tốt cho da và đặc biệt tốt cho phụ nữ. Một bữa ăn nha, chúng ta làm 1 ly rượu vang ha. Như vậy là nó kích thích ăn uống nó cũng ngon hơn mà nó sẽ ok, hay, đồng ý. Điều gì em không thích ở người bạn gái? Không rõ ràng. Nói chung là đừng có giữ trong lòng. Có gì mình cứ việc nói ra, mình thổ lộ ra. Tại vì khuyết điểm của em là rất là khó đoán suy nghĩ của phụ nữ. Em đoán sai, không sai nữa. Và em đoán một chiều nhưng mà thực tế bạn nữ lại một nẻo. Đúng rồi, phụ nữ khó đoán lắm. Em bảo anh đi sao anh không đứng lại ha? Chứ em bảo anh đi anh đi về luôn là xong phim rồi.
Ok, bây giờ em có thể đoán được ai là người bạn gái ngồi đối diện với em trong 4 cô gái này không? Với sự cái cảm nhận của em thường hay cảm nhận sai, hy vọng em cảm nhận đúng. Em cũng có thể cho anh một cái gợi ý nào đó. Dạ em nhìn chắc là nhỏ nhất. Đoán được thì có giờ, không đoán được thì ế tiếp. Ủa có một gợi ý hả chị? Trong đó ai cũng nhỏ hết trơn á. Một gợi ý khác đi cưng. Dạ ít lóc chóc nhất. Trời ơi trời. Gợi ý thứ 3 đi em. Thì tại em nhớ là 4 người khá giống nhau, em biết là sẽ khó đoán. Vậy mới đố chứ, dễ Dạ. đố chi hả cưng ha. Cái gợi ý thứ 3 đi. Em để máy ngố. Em để máy ngố, có 2 cô để máy ngố. Rồi nó coi cô nào ngố hơn là cổ đó. Em sẽ đoán là bạn này. Wow, đây, anh ấy đoán là bạn này. Đây ạ. Còn kết quả đúng hay sai, chúng ta khi mở cửa trái tim ra chúng ta sẽ biết. Bây giờ thì muốn nhìn thấy nhau chưa? Hình của em đúng không? Ồ vậy hả? Đâu, đưa đây, đâu phải làm khó người ta đâu, làm khó lại nè. Trời ơi, sao nhiều người vậy? Wow. Wow. Đây ạ, đây là một cái trận thi đấu nào đó chẳng hạn, đúng không? Cách đây 2 tháng. Mới cách đây 2 tháng thôi. Ảnh mới nhất của anh ấy. Đoán đi. Hãy cho cô ấy vài gợi ý. 100% châu Á. Dạ. Một trong những người cao. Những ai cũng cao hết trơn á. Và mắt em màu nâu. Sao thấy được mắt? Đổ đi em. Từ nó mà gợi ý. Đúng rồi. Chứ hồi nãy em nói người ta cũng gợi ý ra được, đoán ra được gì. Cố lên đi em. Wow, đưa đây coi. Đây, người của cô ấy đoán. Bây giờ đến lúc chúng ta sẽ mở cửa trái tim ra để hai bạn trực tiếp hẹn hò với nhau. Mở cửa trái tim. Rồi. Em đoán đúng. Đoán đúng không em? Dạ đúng. Dạ. Hai bạn rất là hay. Đã chọn đúng nhau. Có lẽ đây là dấu hiệu đáng mừng đầu tiên chăng? Và chàng trai của tôi rất là ga lăng. Thấy nhiều quà quá. Hay là để chị Tường đi cho em tự do ha. Dạ. Có chị đây nó bị kỳ đà cắn mũi á. Dạ. Ha, em hết cần chị rồi đúng không? Dạ. Em tự tin mà đúng không? Dạ. Ok. Chúc mừng hai bạn. Thời gian dành cho hai bạn trò chuyện với nhau. Dạ em cảm ơn anh. Dạ cảm ơn. Thấy lạnh không? Lạnh anh. Anh có lạnh không? Tương đối nhưng mà cái này nó đỡ hơn. Dạ nếu mà ở dưới nắng thì ấm hơn. Dạ. Không, cái này hả? Dạ cảm ơn anh. Dạ cảm ơn. Dạ, ấm hơn rồi. Rồi, ngồi ha. Dạ. Nói chuyện. Dạ cảm ơn. Hồi nãy em nói là Em tên Trinh. tên Trình. Dạ. Em học là Dạ em học business. Ok. Anh vẫn rent một mình ở đây rồi. anh ở với em gái. Ồ, Anh có một em gái thì em gái anh là cũng đang đi học. vậy anh có Mỹ 5 năm rồi, anh có hay về Việt Nam chơi không? Có, anh mới về hồi năm ngoái. Còn em thì sao? Dạ em đi 2 năm rồi chưa về. Rồi, nhớ nhà chết luôn á. Dạ, tại thấy mẹ cũng sắp qua rồi. Gán đợi. Dạ, đáng đợi luôn. Dạ, nhưng mà mới qua thì nhớ nhà thiệt. Đúng rồi, rất là nhớ. Anh qua 1 năm rưỡi em mới về mà. Đúng rồi, anh đã thấy rất là lâu lắm rồi. Dạ. Thì 1 năm rưỡi mới về được là anh nhớ nhà cũng dữ dội đó. Dạ. Vậy là anh ở San Văn là anh có ở ngay trung tâm không hay là anh ở gần công ty của mình? Anh ở San Diego là nó ở giữa San Fran và San Jose luôn á. Anh làm ở San Fran nhưng mà anh lại đi tập khiêu vũ thì ở dưới San Jose. Cho nên một tuần xuống Jose ít nhất cũng phải 3 lần. Wow. Nếu em ở San Jose là quá tiện đó. Dạ. Anh đi xuống San Jose liên tục mà cho nên là. Dạ. Cậu em ở đó, em cũng hay lên nó chơi thăm cậu. Bây giờ sắp chuyển lên luôn rồi. Quá tốt. Dạ. Anh đi xuống đây thì sao quá? Anh chạy xe một mình hả? Anh đi với em gái hay đi một Em mình? gái. Hello. Từ từ ha, nếu mình bấm nút hẹn hò mình còn cả đời để tìm hiểu nhau. Hôm nay chỉ là ít phút trò chuyện thôi. Hồi nãy chị nhớ em nói là em thích uống rượu vang. Tại sao không nhân cơ hội ngày đầu tiên này chúng ta mời cô ấy một ly rượu vang? Ok. Đợi em xem. Dạ. Cái này là anh chuẩn bị luôn hả? Wow. Quá ga lăng phải không? Em có thích ga lăng không? Dạ chu đáo. Chu đáo. Có thích cái lãng mạn không? Dạ có chứ. Rất điệu nghệ. Nữa tôi ngồi đây vô duyên nữa. Thiệt tình luôn á. Đây thôi tôi coi như tôi làm người phục vụ đi.
Hai bạn cứ tưởng tượng như tôi làm người phục vụ đi. Tôi chứng kiến cuộc tình này cho. Rồi. Em cao quá, em ngồi xuống đi, mình cụng ly qua trái tim đi. Dạ, nhưng mà đó là đó là chai rượu vang mà anh ấy đã chuẩn bị đem từ xa xôi đến đây. Thử đi cưng. Cũng sành điệu lắm nè. Trước khi uống cũng có ngửi đồ nữa ha. Em ngửi em nghe được cái gì, mùi gì? Thơm trước, xong rồi sẽ có nhiều tầng hương ở trong miệng. Ok. Anh không có rành, anh chỉ thích uống thôi chứ không có rành. Em học cái ngành đó, em phải học một chút. Dạ. Hay quá. Nãy giờ nói chuyện thì hai bạn cảm thấy như thế nào? Có cảm thấy cái sự thích ứng của mình dành cho nhau được bao nhiêu % rồi? Đang rất là nói chuyện rất là suôn sẻ mà chị vô sớm quá. Trời ơi, tôi vô tôi làm nhiệm vụ của tôi chứ. Không lẽ giờ ngồi nói chuyện đây tới chiều luôn sao? Chúng ta chỉ có 2 phút thôi mà tôi cho mấy bạn là 5 phút rồi. Bây giờ cho thêm cơ hội nữa nè. Khiêu Vũ đúng không? Mời cô ấy ra bãi cỏ đây. Tại sao chúng ta có rượu rồi chúng ta không thể thử làm một vài bước xem như thế nào? Em biết khiêu vũ không? Dạ không. Thử coi học trò này có tiềm năng không? Dạ. Mời hai bạn. Mình khiêu vũ điệu gì nhỉ? Hiểu gì cho anh? Em có thể. Nhất là van thôi. Em có thể làm gì giúp chịu cho anh? Trời ơi sao cao dữ vậy? Rồi để tay lên tay ha. Dạ rồi. Học trò tiềm năng đó nha, không có đóng học phí đâu á. Dạ. Và đúng rồi vậy thôi. Dạ. Thì cứ đi như thế thôi. Đây là cái điệu đơn giản. Dạ. Rồi thả hồn vô âm nhạc đi hai bạn. Du dương đi hai Có bạn. nhạc. Dạ. Đừng căng thẳng, đừng nhìn xuống chân nữa. Em sợ đạp chân của ảnh. Có đạp cũng không sao. Dạ. Đau cũng gắng chịu được không sao. Cái này giống kiểu tình trong như đã, mặt ngoài còn e đó. Dạ. Rồi, cảm ơn em ha. Dạ. Lần đầu tiên tôi thấy cặp người chơi muốn đuổi bà Mai đi chỗ khác. Quá là tàn nhẫn, quá là dã man với tôi. Đã ngồi không được uống rượu rồi mà còn như vậy nữa, chết rồi. Cho các bạn thêm một cơ hội nữa. Bây giờ trên tay chị Tường có một cái sắp bài như thế này. Trong này là những cái yêu cầu chúng ta có thể dành cho đối phương của mình. Em hãy yêu cầu bạn trai làm điều gì đó trong này. Dạ. Trời ơi, ước gì tôi cũng có được một người ga lăng lịch sự với tôi như vậy. Cảm ơn anh nhiều. Bạn hãy thể hiện một năng khiếu nổi bật nhất. Hát, đọc, thơ, MC hoặc là giả giọng. Đó. Phải mô tập trung vào khiêu vũ, đâu còn cái gì khác đâu. Hát, đọc truyện. Chị nghĩ là nhảy được là hát được mà. Không được luôn hả? Đuổi hết á, chen á, chị. Vậy hả? Chen á, là chạy, mọi người chạy hết. Vậy thì em nghĩ em làm được cái gì? Hay là em bóc cái khác cho anh nha. Không, đâu có cơ hội, chưa gì đã binh vực rồi. Ngồi yên đó, chưa có bấm nút. Dạ rồi. Trời ơi, thấy trai đẹp là mê liền hả? Giữ giá mình chút xíu để chị bán đấu giá cho cao chút cưng. Em sẽ hát bài City of Stars. Ok. Trong nhạc phim La La Land thì Em biết cái đó. Dạ em biết. Em chỉ biết cái bài piano, cái bài mà được đánh chính trong cái bộ phim thôi. đó, bài đó. Ok. City of Stars, are you shining there for me? City of Stars, there's so much that I can't see. Who knows? They search for embrace I never do. Em Trời ơi, tôi đang thả hồn mà nó mới bay lên tới cành cây rớt cái bụp xuống vậy. Cho qua không em? Dạ qua đi chị. Chị biết em cho qua mà. Rồi mời em. Bạn hãy trả lời thật một câu hỏi bất kỳ từ đối phương. Cơ hội dành cho em đó, sau này giống như trời ưu đãi em ha. Ấn tượng của em đối với anh khi mới lần đầu gặp em. Em thấy anh hiền, dễ thương, dạ, dễ gần. Anh nói giọng Sài Gòn đúng không? Dạ, em thích con trai nói giọng Sài Gòn. Với lại anh cao. Dạ. Cái ánh mắt của cô ấy khi trả lời câu hỏi của em á, nó như là nó phải nhìn vô ánh mắt của cô ấy á, ánh mắt biết nói vậy đó. Em cũng cảm nhận được một phần. Nãy giờ trò chuyện rất là nhiều rồi, chị Tường cũng dành cho hai bạn khá nhiều thời gian hơn những cặp đôi khác. Tại tôi thấy thích đó. Tại tôi hy vọng là hồi chắc tôi phải ăn được đầu heo hay là gì đây. Rồi bây giờ hai bạn hãy nhìn thẳng vào nhau. Hãy nói cho nhau nghe thật sự trong lòng mình hiện giờ đang nghĩ gì. Hoặc là mình cảm nhận về đối phương như thế nào. Bây giờ thực sự là đầu óc của em đang lân lân cho nên là không có thể nào mà nói hết được dùng từ hoa mỹ thế nào. Nói chung là cảm giác rất là vui, rất là hạnh phúc khi mà gặp một bạn nữ rất là tâm đầu ý hợp. Em hãy nói chuyện với cổ. Anh thấy là rất là thích cái
cái khuôn mặt của em thể hiện một cái sự phúc hậu. Cảm Em ơn cảm nhận anh. được cái điều đó. Một phần như là cái cách nói chuyện của em á, rất là hợp với lại cái khoảng thời gian của sinh viên của anh á, cảm giác như thế, cho nên có một sự gần gũi, có cái sự liên kết. Thì anh cảm thấy rất là vui, rất là hạnh phúc khi hôm nay mà gặp được em. Em cũng vậy, hồi nãy em vừa mới chia sẻ những cái cảm nhận đầu tiên của em dành cho anh. Em cảm thấy cái gì đó anh rất là hiền, anh không có gì gọi là bay bổng hay là cái gì quá là không đáng tin hết. Anh từ tốn, điềm đạm giống như một cái mẫu người mà em thích. Quá đầy đủ thông tin. Mời hai bạn đặt tay vào nút bấm. Khi bấm nút là chúng ta thật sự có rung động. Mình bấm nút là mình cho nhau một cái duyên, một cái cơ hội để tìm hiểu nhau. Nếu chúng ta không có cái cảm xúc đó, chúng ta không bấm. Không phải là vì chúng ta ở Mỹ, chúng ta văn minh, chúng ta bấm vì lịch sự, là không có như vậy nhé. Lắng động lại, lắng nghe nhịp đập trái tim mình và đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Ok. Wow. Thật ra cái nút bấm này á, trong cái cặp đôi này chỉ là một cái hình thức thôi, chứ ngay từ đầu á là tôi đã thấy ánh mắt họ đã trao cái duyên cho nhau rồi. Chị Tường làm nhân chứng, quý vị khán giả đang theo dõi chương trình làm nhân chứng, có gia đình của các bạn cũng đang theo dõi, và chị Tường hy vọng rằng đằng sau cái cuộc hò hẹn ngày hôm nay sẽ còn rất nhiều cuộc hẹn hò khác nữa, và hy vọng rằng là duyên lành sẽ đến với hai bạn. Bây giờ chúng ta có thể đứng về một phía nào đó. Tường mời gia đình của hai bạn có thể đến để làm nhân chứng câu chuyện này. Em là em ruột hả? Rồi, em ruột đó, coi nhắm coi chị dâu có thấy ổn không nha. Em hãy cùng chị Tường làm nhân chứng cho cặp đôi này. Nắm tay nhau đây hai bạn. Dạ. Nụ hôn đầu tiên để kỷ niệm ngày đầu tiên chúng ta gặp mặt. Dạ thôi anh. Không được rồi chị. Không có Em được. nghĩ nắm tay là được Không rồi. được. Đã bấm nút hẹn hò với nhau thì có ngại gì một cái nụ hôn, đúng không? Nhà mẹ em dặn không được. Hôn má thôi. Không hôn em là hôn chị á. Đó. Hôn mọi người cảm nhận tôi có sung sướng gì đâu trời. Đúng không? Cảm nhận như thế Má nào? la em, Má má la. la chị á. Má la đâu thì giờ anh cưới luôn thì má không có la. Má la anh nghe cho. Dạ. Đó. Rồi nhớ những gì nãy mình hứa ở đây, thăm nom chăm sóc nhau ha. Hãy bảo bọc cho cô ấy và hy vọng rằng là hai bạn sẽ sớm báo tin vui cho chương trình. Cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị Tường. Cảm ơn. Nên thưa quý vị, và như vậy là cặp đôi ngày hôm nay đã bấm nút hẹn hò với nhau. Bà Mai đã làm tròn trách nhiệm mai mối của mình rồi. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại quý vị. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò phiên bản Hẹn Ăn Trưa được phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube MCVMedia. Quý vị hãy xem và nhấn subscribe để ủng hộ. Quý vị cũng có thể theo dõi trên kênh fanpage của Bạn Muốn Hẹn Hò quý vị nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.